Người phụ nữ bị tráo ngay khi sinh ra. Từ tiểu thư cành vàng lá ngọc trở thành cô gái nông thôn cắt cỏ lợn. Mãi mới được nhà họ Tống tìm lại. Nhưng trước khi rời đi thì bị bẩn thỉu ở nhà mẹ nuôi. Tên là Tĩnh Sư Tỷ, cô ấy là nạn nhân. Nhưng họ nói cô ấy quyến rũ, không đoan chính. Cô ấy chăm chỉ học hành, khổ sở thi đỗ đại học để thay đổi cuộc đời. Nhưng không qua được lời vu oan của tiểu thư già. Bịa đặt rằng cô ấy quyến rũ vị hôn phu của mình. Tống Sư Tỷ, cha mẹ tự tay giao cô ấy cho nhà mẹ nuôi như địa ngục. Tứ chi bị đánh gãy, bị xích như chó trong chuồng lợn. Cuối cùng chết thảm trong chuồng lợn. Mở mắt ra, Tống Nhiên quay lại đêm trong sạch bị phá hủy. Này cô em, anh đến đây. Tống Nhiên không dám tin. Cô ấy vùng vẫy, cổ tay đau rát. Mới phát hiện hai tay bị trói vào đầu giường. Cô biết người này là con trai của mẹ nuôi, Vũ Đại Phu. Lúc này, ngoài cửa vang lên giọng nói háo hức. Anh làm nhanh lên, cho em làm với. Đó là giọng của Vũ Nhị Quỷ. Nhưng Vũ Nhị Quỷ không phải đi kinh thành làm ăn với Tống Minh Châu, trở thành ông chủ lớn rồi sao? Gấp gì, tao còn chưa nếm mùi vị. Mày canh cửa cho tao. Đừng để người nhà họ Tống đến. Bố mẹ và em gái ở nhà trưởng thôn. Còn mẹ đang uống rượu với anh họ nhà họ Tống. Tạm thời không đến được. Nghe thấy vậy, Tống Nhiên nghiến răng ken két, mắt lạnh lùng, tim đập nhanh. Chẳng phải tôi đã chết rồi sao? Chẳng lẽ tôi thật sự tái sinh? Tống Nhiên tái sinh về nhà họ Tống, người anh họ Tống Tư Minh đón cô. Cô sắp thoát khỏi khổ nạn. Nhưng sự trong sạch bị Ngô Đại Phú và Ngô Nhị Quỷ phá hoại, lại rơi vào bùn lầy. Tống Nhiên là con gái ruột nhà họ Tống, bị tráo đổi từ nhỏ. Bị bảo mẫu năm đó ở nhà họ Tống là Trần Quế Hoa tráo đổi để cho con gái ruột của bà, Tống Minh Châu, hưởng phúc. Nếu không phải Tống Minh Châu bị thương, nhập viện máu không trùng với nhà họ Tống, bí mật này sẽ không ai biết. Vợ chồng nhà họ Ngô nghe nói, Tống Minh Châu có vị hôn phu xuất sắc, là hôn ước từ trong bụng mẹ. Sợ Tống Nhiên về cướp vị hôn phu của Tống Minh Châu, họ bày ra kế độc hôm nay, muốn Tống Nhiên thân bại danh liệt. Kiếp trước họ cũng làm như vậy. Tống Nhiên bị trói và bị cho uống thuốc, khó mà thoát được. Anh em nhà họ Ngô phá hoại cô hoàn toàn. Vợ chồng nhà họ Ngô cố tình dẫn Tống Tư Minh đến, để anh thấy cô lẳng lơ. Cô càng giải thích càng không ai tin, ngược lại càng ghét cô hơn. Không muốn đưa cô về nhà họ Tống, để lại tiền cho cô cưới Ngô Đại Phú. Hôm đám cưới, cô bỏ trốn. Khó khăn là mới tìm được nhà họ Tống. Nhưng thấy bố mẹ ruột yêu thương Tống Minh Châu, còn cô bị khinh miệt, ghét cô làm bẩn nhà họ Tống. Họ không thừa nhận cô là con gái, nói với bên ngoài cô là bảo mẫu từ quê lên. Dù cô có hiểu chuyện thế nào, họ cũng lười nhìn cô. Sau đó Tống Nhiên tự học chăm chỉ, cuối cùng thi đậu đại học. Nhưng chỉ vì Tống Minh Châu nói cô quyến rũ vị hôn phu, bố mẹ ruột xé nát giấy báo nhập học của cô, rồi tự tay đưa cô về nhà họ Ngô. Địa ngục đó, cô đã sắp bước vào ánh sáng rồi. Nhà họ Tống lại lần nữa dập tắt hy vọng của cô. Nhà họ Ngô sợ cô trốn, xích cô bằng xích chó, hành hạ và sỉ nhục cô, nói với cô Tống Minh Châu sống tốt thế nào, chồng yêu thương ra sao, sự nghiệp thành công thế nào. Đến ngày Tống Nhiên chết, Tống Minh Châu đã trở thành nữ tỷ phú nổi tiếng. Tống Nhiên đầy hận thù, đầy uất ức, lúc này biến thành đá lạnh. Lúc đó cô đã bị cho uống thuốc thú, ý thức mơ hồ. May mà cô hiểu rõ hai anh em. Anh Đại Phú, là anh sao? Giọng Tống Nhiên nhẹ nhàng, nghe mềm mại, khuôn mặt xinh đẹp, đỏ bừng ngượng ngùng. Đúng rồi, là anh Đại Phú của em. Anh Đại Phú đến chiều em đây. Em chịu khó chút. Sắp xong rồi. Em không sợ. Nhưng anh Đại Phú, anh sẽ cưới em chứ?
Mẹ nói em là vợ nuôi từ bé của anh. Em là con gái nhà họ Tống. Bố mẹ ruột của em chắc chắn sẽ cho chúng ta nhiều tiền và vé làm của hồi môn. Ở nhà họ Ngô, vợ chồng nhà họ Ngô chưa bao giờ coi cô là con gái. Không đánh thì chửi. Còn nhiều lần nói, cô được nhặt về làm vợ nuôi từ bé cho hai con trai. Khác xa với đãi ngộ của Tống Minh Châu ở nhà họ Tống. Ngô Đại Phú chưa bao giờ nghĩ đến việc cưới Tống Nhiên. Bố mẹ hắn sợ em gái Tống Minh Châu bị ấm ức ở nhà họ Tống, nên mới có ý này. Con tiện nhân này có vẻ rất mong được gả cho mình. Chẳng lẽ nó thích mình từ lâu rồi? Cũng đúng, mình đẹp trai thế này. Nó thích mình cũng là bình thường. Ha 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 ha. Đánh chết anh sẽ cưới em. Anh đến đây. Anh Đại Phú khóa cửa lại. Em chỉ lấy anh, không lấy ai khác. Ngô Đại Phú đã đồng ý cưới cô. Chắc chắn không thể để em trai vào đội mũ xanh cho mình. Không nói hai lời đi khóa cửa lại. Mặc cho Ngô Nhị Quỷ gọi cửa thế nào cũng không mở. Em muốn ôm anh Đại Phú. Ngô Đại Phú đã bị làm cho mê muội. Tống Nhiên vừa làm nũng, hắn lập tức cởi trói cho cô. Tống Nhiên mỉm cười đưa tay ra. Khi dây thừng được cởi, ánh mắt cô lạnh lùng, lấy kèo dưới gối ra. Cạch một tiếng, cắt mạnh vào. Tiếng hét như lợn bị chọc tiết vang lên trong ngôi làng yên tĩnh. Anh ơi, có chuyện gì vậy anh? Con tiện nhân, mày dám đánh tao? Tao giết mày. Ngô Đại Phú đau đớn tái mặt, lăn từ trên giường xuống đất, máu chảy đầy đất. Hắn căm hận nhìn Tống Nhiên, hận không thể bóp chết cô. Hắn không ngờ, người hàng ngày không dám ngẩng đầu, lại cắt thứ quan trọng của mình. Tống Nhiên không biểu cảm. Khi Ngô Đại Phú xông lên, cô vung kéo vào bụng hắn. Ngô Đại Phú ngất vì đau. Dưới đất loang đầy máu. Tiếng đập cửa ngừng. Ngô Nhị Quỷ hoảng loạn đi gọi người. Tống Nhiên chỉnh lại quần áo, mở cửa và bước nhanh ra ngoài. Không ai giúp được cô, phải tự dựa vào mình. Người đón cô là anh họ Tống Thư Minh, là con trưởng của bác cả. Kiếp trước cô nghĩ anh họ sẽ đòi lại công bằng cho cô, giúp cô trừng phạt nhà họ Ngô. Nhưng không ngờ Tống Tư Minh chiều chuộng Tống Minh Châu, sợ cô về giành sự yêu thương của Tống Minh Châu. Trước khi đến đã chuẩn bị sẵn để dằn mặt cô. Giờ Ngô Đại Phú bị thương, Tống Tư Minh có thể không phân biệt đúng sai, đưa cô đến đồn công an, rồi làm thủ tục. Cô tự vệ chính đáng, thành tội phạm cố ý gây thương tích. Tống Nhiên vừa chạy ra cổng làng, nghe thấy tiếng gọi. Mọi người trong làng đều chạy ra. Đâm người kìa, Nhiên, con bé đâm Đại Phú. Cái gì? Con bé chết tiệt dám làm thế à? Mau gọi người đuổi theo. Tống Nhiên tăng tốc. Kiếp trước cô sống ở đây hơn 20 năm, hiểu rõ người dân làng Dương Thụ câu đoàn kết thế nào. Nhưng cô dâu từ ngoài đến, không ai trốn được khỏi vùng núi. Cô chạy mãi, thấy phía trước có một nhóm lính đứng. Ai đó? Tống Nhiên thở phào, ngã xuống đất. Không có đau đớn như dự đoán. Một bàn tay rộng lớn đỡ lấy cô. Đầu cô đứng vững. Cô ngẩng đầu thấy đôi mắt quen thuộc. Khuôn mặt anh tuấn và lạnh lùng đó trông rất kiên định. Đó là Cố Viễn Đình, vị hôn phu của Tống Minh Châu. Tống Nhiên trong lòng phức tạp, vừa vui vừa buồn, còn xen lẫn vài phần hận thù. Cố Viễn Đình đỡ cô đứng vững rồi buông ra. Chị ơi, chị gặp chuyện gì? Không đợi anh hỏi xong, Tống Nhiên mềm nhũn, cố tình ngã vào anh. Cô vốn không đứng nổi, đôi chân đã tê cứng. Cố Viễn Đình cau mày, chỉ đỡ lấy cô. Ngay sau đó, một đôi tay nóng hổi như bám lấy cọng rơm cứu mạng, ôm chặt lấy anh. Cầu xin anh cứu em. Em không muốn làm tổn thương ai. Họ cho em uống thuốc thú, còn trói tay em.
Em khó khăn lắm mới thoát được. Em sợ lắm. Em không biết lấy kéo từ lúc nào. Cố Viễn Đình lúc đó mới nhận ra, mặt cô đỏ bừng xuống tận cổ. Người chỉ mặc áo sơ mi và quần dài mỏng, nhưng tay lại nóng như lửa. Tay có vết chói rõ ràng. Gọi y sĩ Lâm đến đây. Cố Viễn Đình mặt tái đi, bế cô lên, đi đến trạm gác của doanh trại. Đây là trại tạm thời của đội đặc nhiệm, không phải doanh trại chính thức. Nếu đến muộn một ngày, sẽ không còn ai ở đây. Đúng lúc đó, Lão Ngô và Trần Quế Hoa dẫn dân làng đuổi đến. Nó đây rồi, đuổi kịp rồi. Đứng lại, các người là ai? Định làm gì? Mau bỏ vũ khí xuống.